bỏ đi thôi. Trước khi mà đến với tập mới của ngày hôm nay thì cho Thỏ tóm tắt lại tập trước một xí. Ở tập trước Thỏ đã dành trọn một ngày để khám phá một bảo tàng khoa học rất hay và bổ ích ở Nga. Và hôm nay mời mọi người tiếp tục chuỗi hành trình 23 ngày khám phá nước Nga cùng Thỏ nhé. Đây cũng là ngày cuối cùng của mình ở Nga. Tối mai thì mình sẽ kết thúc chuỗi hành trình và bay trở về lại Việt Nam. Đây là chuỗi cửa hàng tự chọn. Mình thấy đồ ăn ở đây khá ngon, giá cả lại hợp lý ở Nga. Mình sẽ để định vị chi tiết dưới phần mô tả. Chuỗi này thì mình thấy có khá là nhiều chi nhánh ở Moscow. Mọi người có thể tìm chi nhánh nào mà gần mình nhất nha. Ngoài đồ ăn ở đây khá là đa dạng, có rất là nhiều món và sẽ gọi theo trọng lượng. Hơi bất tiện một chút là không phải kiểu tự lấy như là các cửa hàng mà mình đã từng review, mà các bạn muốn ăn món gì thì sẽ gọi nhân viên lấy. Ở đây họ có để sẵn tên món ăn, nhưng mà đa số thì nhân viên sẽ không có biết tiếng Anh, nên là bạn hãy chụp lại cái tên món mà bạn muốn lấy và ghi sẵn cái trọng lượng cho họ, ví dụ như là 100g hay là 200g gì đó. Mình gọi 200g mì udon bò, một bánh mì kẹp họ sẽ cắt đôi, 100g salad gà và 200g gà nướng. Kolomensk là một trong những khu di sản lịch sử, kiến trúc và tôn giáo lâu đời đặc sắc bậc nhất tại Moscow. Nằm cách trung tâm thành phố khoảng 10 cây về phía nam, khu phức hợp này rộng tới 390 hecta này trải dài dọc theo bờ sông Moscow thơ mộng. Khu công viên di sản này rất là lớn, để có thể tham quan hết ở đây thì các bạn sẽ phải mất một ngày và chuẩn bị cho mình một đôi chân thật là khỏe. Có rất là nhiều cổng để vào, nhưng mà đa số mọi người sẽ thường chọn một trong hai hướng chính như sau. Hướng từ trạm metro Kashirskaya thì bạn sẽ tham quan khu cung điện gỗ nổi tiếng nằm ở bên cánh phải. Sau đó thì sẽ đi bộ qua các cung đường, băng qua khu rừng để tham quan các công trình còn lại ở bên cánh trái. Và hướng ngược lại cũng chính là hướng mà Thỏ đã chọn đi ngày hôm nay. Đó chính là vào từ trạm metro Kolomenskaya, tham quan hết quần thể công trình bên cánh trái, rồi sẽ đi bộ qua khu rừng và đến cung điện gỗ bên cánh phải sau. Đây là nhà thờ Đức Mẹ Kazan. Nếu mà bạn nào đã coi tập nhà thờ Kazan ở Saint Petersburg của mình thì trong đây cũng có một cái bức bản sao Đức Mẹ Kazan giống như là ở Saint Petersburg vậy. Nhà thờ đá này đã gần 400 năm tuổi. Vào thế kỷ 17 thì nơi đây chính là nhà nguyện riêng của các sao hoàng Nga. Nếu mà có đến đây thì mọi người có thể đi vòng ra phía bên hông nhà thờ để vào mua thử chiếc bánh Piratsky do nhà thờ bán. Đó là một loại bánh mì nướng có cả nhân mặn và nhân ngọt. Mình đã gọi một bánh nhân táo, ăn khá là ngon, không quá ngọt, lại lạ miệng, mọi người có thể thử nha. Kolomensk có nghĩa là vùng đất của những người đến từ Kolomna. Vào thế kỷ 14 thì khoảng trước năm 1339, đế quốc Mông Cổ thành các tư hãn đã tiến hành các cuộc xâm lược tàn phá tàn khốc các vùng đất vùng trung tâm nước Nga. Thì trong số đó thị trấn Kolomna nằm cách Moscow khoảng hơn 100 cây số về phía đông nam đã bị tấn công và đốt phá. Để thoát khỏi cái cảnh binh đao thì rất là nhiều người dân từ thị trấn Kolomna đã cùng nhau di cư ngược lên phía bắc, men theo dòng sông Moscow để tìm nơi lánh nạn. Khi mà đến vùng đất ngoại ô phía nam của thủ đô Moscow lúc bấy giờ thì họ nhận thấy nơi này có địa thế đồi cao an toàn, đất đai màu mỡ bên sông, nên đã quyết định là dừng chân ở đây để mà lập nghiệp. Để ghi nhớ về quê hương quán cũ của mình thì những người dân di cư này đã lấy tên của thị trấn gốc là Kolomna để đặt cho ngôi làng mới lập. Nổi tiếng nhất ở khu công viên này chắc có lẽ là nhà thờ Thăng Thiên, là một trong những nhà thờ mái lều bằng gạch đầu tiên và kinh điển nhất của nước Nga, phá vỡ hoàn toàn phong cách mái vòm cũ hành truyền thống. Công trình đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 1994, nhưng mà tiếc là lúc mà Thỏ đi thì nhà thờ đang trong quá trình trùng tu sửa chữa nên chúng ta không thể vào tham quan được. Ban đầu khi mà thấy cái trụ này thì Thỏ cứ nghĩ đây là cái giếng nước, nhưng không phải, đây chính là cột thỉnh nguyện từ thế kỷ 18. Ban đầu thì đây là nơi mà triều đình dùng để dán hoặc là đặt các sắc lệnh thông báo quan trọng của sa hoàng để mà người dân đến đọc. Chiếc cột này dần trở thành nơi mà để người dân đặt các bức thư thỉnh nguyện, đơn thư khiếu nại hoặc là thỉnh cầu gửi đích danh lên sa hoàng, với hy vọng là nhà vua sẽ trực tiếp đọc và giải quyết nỗi oan ức cho mình. Về sau thì người ta còn lắp đặt thêm một chiếc đồng hồ mặt trời ở phía trên đỉnh cột để biến nó thành một cái điểm xem giờ công cộng. Nằm bên trong công viên có một cái ngôi nhà gỗ màu nâu nhỏ bé, nhìn sơ thì nó không có gì đặc biệt, nhưng đây chính là ngôi nhà gỗ nguyên bản duy nhất còn sót lại của sa hoàng Peter Đại Đế, vị vua vĩ đại nhất lịch sử nước Nga.
Khi vào tham quan ngôi nhà gỗ này thì sẽ phải mua vé nha mọi người. Giá vé lúc mà họ đi sẽ là 300 rup. Hình như là tuyết đang rơi nhẹ nhẹ. Ngôi nhà gỗ này không phải được xây dựng ở đây, nó được xây dựng vào năm 1702 ở tận vùng Bắc Cực xa xôi để phục vụ cho Peter Đại Đế khi mà ông đến vùng Bắc Cực nước Nga chỉ trong 2 tháng để giám sát xây dựng pháo đài phòng thủ trong trận đại chiến Bắc Âu giữa Nga và Thụy Điển. Sau khi mà Peter Đại Đế rời đi thì ngôi nhà được người dân ở đó gìn giữ như là một cái thánh đường. Về sau, đến năm 1934 thì ngôi nhà đã được tháo dỡ cẩn thận từng khúc gỗ đánh số thứ tự và vận chuyển bằng đường sắt vượt hơn 1.200 km từ vùng cực Bắc xa xôi về Moscow và lắp ghép lại nguyên vẹn tại công viên Kolomensk để mà bảo tồn. Khi mà bước tới đây thì điều đầu tiên khiến du khách sốc chính là sự nhỏ bé của nó. Một cái vị hoàng đế đứng đầu một đế chế rộng lớn nhưng lại sống trong một cái ngôi nhà gỗ một tầng chia làm vài phòng nhỏ với trần nhà rất là thấp. Nếu như các bạn nào mà chưa biết thì Peter Đại Đế cao tới 2 mét nên là khi ở đây ông gần như là chạm đầu vào trần nhà. Điều này minh chứng cho tính cách thực tế giản dị, ghét sự xa hoa phù phiếm của ông khi ở chiến trường. Thậm chí trên chiếc giường ngủ của ông còn ngắn một cách kỳ lạ vì cái thói quen ngủ ngồi của người Nga cổ, bởi vì họ tin rằng nằm phẳng hoàn toàn là tư thế của người mất và ngủ ngồi sẽ giúp máu lưu thông lên não tốt hơn cho các chiến lược gia. Mà đừng nói đến Peter Đại Đế, khi mà bước vào đây, đi qua các gian phòng nhiều khi là thỏ cũng phải cúi người xém mà đụng đầu chứ huống chi là ông. Nhưng mà ngôi nhà này vốn được xây ở vùng cực Bắc lạnh âm vài chục độ. Trần nhà phải hạ thấp tối đa như vậy thì hơi ấm từ lò sưởi mới có thể giữ lại được. Thêm vào đó, mặc dù là người xây chuyển cả một vận mệnh nước Nga nhưng mà Peter Đại Đế lại mắc một cái chứng bệnh tâm lý khá là kỳ lạ. Đó chính là hội chứng sợ không gian rộng lớn. Thì đối với ông, không gian nhỏ và trần thấp mang lại cái cảm giác an toàn, đặc biệt là khi ông đang ở một cái vùng đất tiền tiến đầy hiểm nguy. Ở đây còn có cả thước đo rõ về chiều cao của ông. Tính ra là gần đụng trần luôn rồi, họ đứng mới có tới ngực của ông thôi. Và bàn tay khổng lồ của ông. Trong khu bảo tồn này có rất là nhiều con đường mòn, mọi người sẽ phải đi bộ rất là nhiều, nhưng mà đổi lại khung cảnh ở đây cực kỳ thơ mộng và bình yên. Nằm dọc theo con đường này chính là dòng sông Moscow. Vào mùa đông, ở khắp nơi trên nước Nga đi đâu mọi người cũng sẽ thấy sân trượt băng, bởi vì đây là một cái hoạt động truyền thống của người Nga. Nằm lọt thỏm giữa thung lũng công viên, một cái hồ nước đã bắt đầu đóng lớp băng mỏng. Giữa hồ có một ngôi nhà gỗ nhỏ xíu trông đáng yêu. Mình đoán rằng đó là nơi người ta dựng sẵn để làm chỗ trú chân cho những cái chú vịt hoang dã khi mà mùa đông tràn về. Có một chú chó tò mò đã nhảy vào mặt hồ, xém tí nữa là hụt chân vì lớp băng còn khá mỏng nên đã bị vỡ. Dạo bước ở những con đường mòn tại đây, đi sâu vào khu rừng bên trong, dường như mình cảm nhận được rõ hơn về cái lạnh của nước Nga. Bỏ qua sự ồn ào, hối hả của một thủ đô, nơi đây tụi mình chỉ cảm nhận được tiếng gió, tiếng lá cây xào xạc hay tiếng người đi bộ chậm rãi. Một khung cảnh bình yên, không vội vã, kèm theo một chút màu sắc buồn của mùa đông. Nó cho mình một khoảng lặng để thực sự chạm vào hơi thở của thiên nhiên xứ lạnh. Ở đây lạnh theo cả nghĩa đen lẫn nghĩa bóng khi mà tụi mình bắt gặp những ngôi mộ đã bám rêu xanh trước một nhà thờ. Nơi đây vốn là nghĩa trang của một ngôi làng cổ có từ hàng trăm năm trước. Họ đang đi tìm hai tảng đá có tuổi đời hàng ngàn năm mà người dân Nga tin rằng là nó sở hữu năng lượng siêu nhiên cực kỳ là mạnh mẽ. Đây chính
là đá ngỗng. Tảng đá này có bề mặt gồ ghề, nhô lên những cái khối đá nhỏ, nhìn xa trông giống như là chiếc ức của một con ngỗng đực, vì vậy mà nó có tên là đá ngỗng. Người Nga coi đây là tảng đá mang năng lượng dương. Các đấng mày râu thường đến đây ngồi lên tảng đá và chạm tay vào để cầu nguyện sự dũng cảm, sức mạnh, tài lộc và bản lĩnh nam giới. Nằm gần với đá ngỗng chính là đá trinh nữ, có bề mặt lồi lõm trông giống như là một quả trứng hay là bong bóng. Đây là tảng đá mang năng lượng âm, chính vì thế mà nó dành cho phụ nữ. Phụ nữ Nga thường đến đây chạm tay hoặc là ngồi trên tảng đá để xin lộc về tình duyên hoặc là sức khỏe, và đặc biệt là cầu con cái. Dưới góc nhìn của các nhà khoa học, hẻm núi nơi mình đang đứng là một vùng đứt gãy địa chất. Người ta đã đo một cái lượng từ trường tự nhiên phát ra từ tảng đá này cao hơn bình thường, khiến cơ thể tụi mình khi mà chạm vào sẽ có cảm giác hơi ấm và thư thái nhẹ. Nhưng mà đối với người Nga cổ xưa từ hàng ngàn năm trước, khi mà đạo chính thống giáo chưa xuất hiện, họ đã coi tảng đá này là biểu tượng kết nối với đất mẹ, ban phát sự sống. Họ sẽ băng qua khu rừng để đi về phía cánh phải của công viên nơi có cung điện gỗ nổi tiếng. Nhưng mà ở đây người ta có một truyền thuyết giai thoại xuyên không có trong cả khu lưu trữ của cảnh sát Nga. Trong các tài liệu lưu trữ của Nga từng có những cái toán lính hay là những người nông dân đi lạc vào màn sương mù màu xanh kỳ lạ giữa khu rừng này, để rồi khi bước ra họ bàng hoàng nhận ra thế giới bên ngoài đã trôi qua vài thập kỷ, còn họ thì giống như vừa ngủ dậy sau một cái giấc chợp mắt vài phút. Nên ở đây họ tin rằng nếu mà bắt gặp một màn sương mù màu xanh thì rất có thể bạn sẽ xuyên không về một giai đoạn thế kỷ nào đó của nước Nga. Mặc dù là vào mùa đông nhưng mặt cỏ ở đây vẫn còn khá là xanh. Tự nhiên nghĩ đến việc mà sắp phải chia tay cái vùng đất này, có một cái cảm giác lưu luyến đến khó tả. Tuyết đã bắt đầu rơi nhiều hơn, như là một cái lời chào tạm biệt vậy. Tự nhiên mình lại muốn cái khoảng thời gian này nó trôi thật là chậm lại thôi. Nổi bật ở khu Kolomensk chính là cung điện gỗ của sao hoàng Alexei Mikhailovich, cha ruột của Peter Đại Đế. Cung điện gốc được xây dựng vào năm 1667 đến năm 1672 bởi sao hoàng Alexei Mikhailovich. Đây không chỉ là nơi nghỉ hè mà còn là nơi tiếp đón các đại sứ nước ngoài, thể hiện sự thịnh vượng của đế quốc Nga. Cung điện đồ sộ này là nơi mà Peter đã trải qua những năm tháng tuổi thơ và hình thành nên những tư duy đầu tiên về thế giới. Khi vào tham quan cung điện gỗ này sẽ có giá riêng, lúc mà thỏ đi sẽ là 700 rup. Đây là công trình gỗ không dùng bất kỳ một cái chiếc đinh sắt nào. Về mặt kỹ thuật thì toàn bộ khung chịu lực và các khúc gỗ được liên kết với nhau bằng các khớp gỗ lồng ghép thủ công cực kỳ là chính xác. Đây là một cái đỉnh cao của nghề mộc Nga cổ, nhưng đây chỉ là một cái công trình mới được phục dựng vào năm 2010 thôi. Như các bạn cũng biết thì vào thời Peter Đại Đế thì thủ đô đã được dời về Saint Petersburg, nên là cung điện ở đây đã bị bỏ hoang. Đến thời nữ hoàng Catherine Đại Đế thì nó đã xuống cấp một cách trầm trọng và số tiền sửa chữa là quá lớn, nên là bà đã ra lệnh cho phá bỏ nó. Nhưng mà trước khi phá dỡ thì bà đã ra lệnh cho kiến trúc sư phải đo đạc chi tiết, vẽ lại toàn bộ sơ đồ mặt bằng và làm hẳn một cái mô hình bằng gỗ thu nhỏ của cung điện để cho con cháu đời sau. Và chính nhờ vào những cái bản vẽ kỹ thuật chi tiết được lưu giữ nghiêm ngặt đó thì vào năm 2008 đến 2010, chính phủ Nga đã cho tái dựng lại nguyên vẹn 100% cung điện này. Tuy nhiên là để bảo tồn các rễ cây cổ thụ tại vị trí gốc gần cái trụ thỉnh nguyện khi nãy Thọ có quay, thì cung điện này mới đã được dời về khu vực này. Cung điện được chia thành hai khu vực rõ rệt theo nghi thức hoàng gia Nga thế kỷ 17, khu vực của Sa Hoàng và khu vực của Hoàng hậu. Đây là phòng khánh tiết nơi Sa Hoàng tiếp đón đại sứ quốc tế. Trần nhà được vẽ bách họa rực rỡ mô phỏng bầu trời với các chòm sao.
màu chủ đạo ở cung điện này họ thấy chủ yếu là màu đỏ nhung. Cung điện còn có hẳn phòng tắm hoàng gia, một cái không gian về văn hóa tắm hơi từ xa xưa của người Nga với bồn tắm bằng gỗ quý. Mọi người sẽ thấy là lối kiến trúc chia đôi cung điện bằng các hành lang dài bộc lộ rõ cái nét văn hóa phân biệt nam nữ thời bấy giờ. Hoàng hậu và các công chúa gần như là sống biệt lập ở khu phía sau, không có được xuất hiện ở khu vực thiết chiều phía trước trừ những cái dịp đại lễ. Mặc dù đây là cái công trình được phục dựng lại trên cái bản vẽ gốc của thế kỷ 18, nhưng từng cái thớ gỗ, từng cái viên gạch men sứ ở đây đều được làm cực kỳ là kỳ công đến mức mà mình cảm thấy như là đang thật sự quay ngược về thời gian, chứng kiến thời kỳ đỉnh cao quyền lực và sự giàu có của hoàng gia Nga cổ đại. Vì là cung điện gỗ nên về cái độ hoành tráng và lộng lẫy chắc chắn là sẽ không bằng những cái cung điện khác ở Saint Petersburg, nhưng mà một cái công trình gỗ mà không có sử dụng bất kỳ một cây đinh nào từ thời xa xưa cho thấy một cái tầm kỹ thuật của người Nga quá là vĩ đại. Chuyến bay trở về lại Việt Nam của mình sẽ khởi hành vào buổi tối, nên là Thỏ đã bắt một cái chiếc tram để có thể ngắm nhìn thành phố thủ đô Moscow trước giờ tạm biệt. Trưa nay thì mình vẫn chọn chuỗi cửa hàng quán ăn tự chọn mà mình vừa ăn hôm qua luôn, nhưng vì quá là tâm đắc với đồ ăn ở đó nên mình đã ghé lại ở một chi nhánh khác. Họ đã gọi 2 miếng má bò xúc tiêu, họ sẽ cân trọng lượng theo gram và tính tiền nha mọi người. 100g salad tôm quýt, 200g mì ý xúc nấm, 200g mì udon thịt bò, một phần bít tết thịt băm kèm trứng ốp la và một phần thịt đông. Vậy là chuyến bay từ Moscow trở về lại nhà cũng đã khởi hành. 23 ngày không quá dài, nhưng đủ để mình kịp yêu cái lạnh của những ngày lập đông, yêu những cái câu chuyện lịch sử thăng trầm ẩn giấu sau mỗi góc tường, mỗi cung điện, ngôi nhà gỗ, và yêu cả sự nồng hậu, ấm áp của con người nơi đây. Những người đã xóa tan mọi định kiến về một xứ sở băng giá xa xôi, những con người với vẻ ngoài lạnh lùng nhưng mà trái tim vô cùng là ấm áp. Tụi mình đã đi, đã ngắm nhìn, đã lắng nghe và ghi lại tất cả những điều tuyệt vời nhất để chia sẻ cùng với mọi người. Cảm ơn nước Nga vì đã dịu dàng, bao dung và che chở những bước chân khám phá của Thỏ trong suốt những ngày ở đây. Đã đi qua vài nước, nhưng có lẽ xứ sở Bạch Dương này lại là nơi mà mình lưu luyến nhất, và mong rằng ở một tương lai không xa, Thỏ sẽ có cơ hội được quay lại đất nước này. Và đặc biệt cảm ơn tất cả mọi người đã đồng hành cùng tụi mình qua từng tập vlog, từng chặng đường trong suốt 23 ngày ở Nga. Thỏ đi để thấy, đi để kể. Hy vọng rằng vlog của mình sẽ đem lại giá trị cho mọi người, và mong rằng mọi người sẽ cho mình một subscribe, đăng ký kênh để tạo động lực cho mình tiếp tục với chuỗi vlog khác. Chào tạm biệt và hẹn mọi người ở một hành trình tiếp theo. Thỏ đi thôi.